Mở tiếng lên. Micro đâu? Tại sao off micro? À, hình như là mình chỉnh được mọi người ạ. Mình chỉnh được. À đâu, phải gửi lời mời à? Ui dồi. Ui dồi. Sợ mà đón năm mới đấy. Đón năm mới. Tiếp, tiếp, tiếp. Biết không? Tí biết không? Tiếp. Tiếp. Nó đốt pháo ngay trong phòng mình. Nó đốt pháo ngay trong phòng mình luôn.
Thôi thì Tết năm mới thì tự mừng tuổi cho bản thân. Ăn cho năm mới nó khỏe, đặc biệt nó đỏ. Vi ơi, Vi, off nha, off nha, nha, off nha. Assalamualaikum. Mọi người ơi, cảm ơn mọi người rất là nhiều. Cảm ơn các chị và các bạn rất nhiều. Cảm ơn mọi người đã yêu thương ủng hộ em. Cảm ơn mọi người. Chúc mọi người những giấc ngủ ngon nhé mọi người. Chúc mọi người có một năm mới bình an, khỏe mạnh và gặp nhiều may mắn. Bye bye mọi người và hẹn gặp lại mọi người vào ngày mai nhé mọi người. Bye bye mọi người nhá. Ngày mai sẽ có bất ngờ nhá. Ngày em nói luôn là năm mới có bất ngờ. Bất ngờ cực lớn, một bất ngờ cực lớn như ngày mai. Ok chưa? Bye bye mọi người.